Xin chào các bạn, mình là Hoài Thu, một người con của mảnh đất Quảng Bình. Và mình cũng là một người đam mê ẩm thực nữa. Mình đã thử đủ tất cả các món ăn ở khắp mọi miền Tổ quốc rồi. Mình còn tìm tòi để mà trải nghiệm đủ nền ẩm thực từ châu Á đến châu Mỹ, châu Phi, châu Âu. Nhưng mà sau tất cả thì đối với mình, không có món nào vượt qua được món bánh bột lọc cả. Cho nên ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu chi tiết để các bạn về món ăn rất là ngon lành này nhé. Nhân đề của video là các loại bánh bột lọc. Tại vì thường khi nhắc đến bột lọc Quảng Bình thì mọi người sẽ nghĩ đến món bánh lá. Tại vì đó là loại dễ để đóng gói và vận chuyển nhất. Nhưng mà khi đến Quảng Bình thì mọi người sẽ biết là bánh bột lọc còn có rất nhiều phiên bản khác nữa. Và đầu tiên thì mình muốn giới thiệu đến mọi người tình trong năm của mình, món bánh bột lọc Tân. Quán menu là quán ruột, mình ăn ở đây khoảng 15 năm rồi. Nhưng phải nói thì bánh bột lọc ở nhà tự làm ăn vẫn rất là ngon. Có thể phần vì người miền Trung đã quá quen thuộc với món bánh này, phần vì các nguyên liệu có sẵn ở đây khiến ai cũng có thể làm ra chiếc bánh ngon. Bánh bột lọc được làm từ bột sắn lọc tươi. Về phần nhân thì tôm chuẩn nhất phải là tôm sông, thịt ba chỉ ngon, mọc nhĩ, nêm nếm vừa ăn và xào cho đến khi quắt lại. Nhân bánh bột lọc đặc biệt nên cho nhiều tiêu để tạo vị cay nồng. Món này ăn nhiều dễ bị đầy bụng, nhưng người ta vẫn có thể ăn thường xuyên không bị ngán, bởi nó ngon và được chế biến thành nhiều dạng để chiêu miệng thực khách. Ở quán menu thì nổi tiếng nhất là bánh trân và bánh rán, mỗi loại lại có nước chấm riêng. Với mình thì nước chấm của Di Như là hoàn hảo nhất. Giờ thì mình sẽ giới thiệu cách ăn món bánh bột lọc Tân ngon tuyệt hảo này. Chúng ta sẽ chan nước mắm vào. Bánh trân được luộc lên, vớt ra khi bánh vẫn còn đục. Sau đó thì được trộn với mỡ hành, phết thêm ớt chưng rồi rưới nước dùng lên. Sắn miếng bánh rồi ép thêm chút nước vào thìa, vừa nhai bánh vừa húp nước. Các thứ hòa quyện lại với nhau mê đắm lạ thường. Cũng chiếc bánh đó, người đầu bếp đem rán lên thì sẽ lại thành một món ăn lạ miệng khác. Bánh lọc rán vừa dài vừa giòn, chấm vào bát nước chấm ớt chưng mặn ngọt, vừa nhái vừa thổi, ăn vào ngày lành là hợp rơ hơn cả. Thực sự lý do khiến mình gắn bó với quán này chính là do bát nước chấm. Cũng là các vị chua cay mặn ngọt đó thôi, nhưng mà dường như phá kiểu gì đó khiến mình bị nghiện, cứ muốn quay lại mãi. Mình đã ăn bánh lọc ở quán của menu rất là lâu rồi và quán đã trải qua 2 lần tăng giá. Nhưng mà sau 2 lần tăng giá thì giá mỗi dĩa bánh lọc vẫn chỉ là 15.000 thôi. Sau hôm nay thấy mình đi quay thì gì còn miễn phí cho nữa. Rất hạnh phúc nhân đôi rồi. Hải Thanh thì có thể nói là thủ phủ của bánh bột lọc ở Đông Hới. Cho nên quán tiếp theo mà mình muốn giới thiệu cho các bạn là cũng ở ngay đây luôn. Quán mình muốn giới thiệu là bánh lọc Mê Xuân. Quán này thì đã nức tiếng gần xa rồi. Mỗi ngày quán bán được cả hàng vạn chiếc bánh, bán tại quán, gửi khắp cả nước và thậm chí là gửi ra nước ngoài nữa. Chiếc bánh được gói vào lá chuối, nhân đã xào chín nên chỉ cần luộc hoặc hấp tầm 5 phút là đã được, vớt ra khi lá vẫn còn xanh. Nhiều hàng bôi thêm mỡ để tạo độ mượt cho chiếc bánh. Bánh lọc lá mới nấu xong nóng hổi, dai dai, ám mùi thơm của lá chuối, chấm nước mắm mặn ngọt và điểm thêm vào lát ớt tươi. Ăn bánh lọc gần 30 năm rồi mà mỗi lần bóc những lớp lá này ra thì mình vẫn cảm thấy rất là hào hứng.
Phiên bản cuối cùng mà mình muốn giới thiệu đến mọi người là món bánh mì bột lọc mình hay ăn nhất ở chợ Đồng Hới. Bánh mì nó giòn, bánh lọc dài, thêm rau dưa và rưới nước tương lên. Một sự kết hợp hay ho, tạo nên một món ăn ngon lành. Thời cấp 3 mình hay cùng các bạn ở ký túc xá đạp xe ra chợ để ăn bánh mì bột lọc. Khi đó thì mỗi ổ chỉ 5.000 thôi, ăn 2 ổ là nó canh búng rồi. Hiện tại giá bánh đã tăng lên thành 10 hoặc 15.000 một chiếc. Nhưng mà bù lại, sau khi tốt nghiệp thì mình gầy đi nhiều nên giờ chỉ cần một ổ bánh thôi là đủ no rồi. Đang lấy nét thì máy sập nguồn nên mình chuyển qua quay bằng điện thoại. Tóc dài quá rồi. Mình từng đọc được ở đâu đó nói rằng bánh bột lọc là nằm trong top 10 món ngon nhất thế giới. Nhưng mà đối với mình thì nó là top 1. Nếu là người Quảng Bình thì không cần phải nhắc nữa rồi. Còn nếu bạn từ nơi khác đến chơi thì đừng quên thưởng thức món bánh bột lọc nhé.